weekend. Yes, cái là cuối tuần của lễ tháng Mẫu. And also the weekend where we celebrate the Vesak, the Buddha's birthday as well. Cũng là cái lúc mà lễ chúng tôi cuối tuần có lễ tắm Phật nữa luôn. So you most cordially invited to come and join us tomorrow. Mời quý vị tới tham dự cái lễ tắm Phật ngày mai. You notice we're beginning to prepare the stuff here. Thì quý vị thấy chúng tôi bắt đầu chuẩn bị cho cái tắm Phật. Right there you have 9 dragons spewing water into the statue. 9 con rồng nó phun nước. Whoa, there's a lot more children than adults. We're becoming a child children class. Mỗi tuần mấy em bé nhiều hơn là người lớn. Good morning. The translation. Yeah. Oh, a lot of children, huh? Wow, impressive. Okay, so how is children's meditation class going? Any questions? Concerns? So one comment was made to me earlier in the week. It said, someone said that the temple has a lot of bad spirits. And therefore, bringing children to the temple is not a good idea. Tuần vừa rồi có người nói với thầy là người ta tin rằng chùa nó có nhiều cái quỷ thần nó xấu, thành ra con nít tới chùa nó không có tốt. How do you feel about that? Các vị nghĩ sao? Do the children look normal to you after they come back from the chant class? Thế hỏi ngược lại mấy người phụ huynh đó, khi thấy con cháu quý vị trở học thiền xong trở về nhà nó có thấy có thay đổi gì không? Are they worse off or better off or what? I know there's one boy who's a lot more mischievous after he comes back from a temple. Thì con đứa, what happened to him now? Is he
Yeah, right there. He's back there. The one behind there, he's been coming regularly to the temple, not necessarily to meditate, but he gets more mischievous by the week. Thầy với con đứa em bé sau kia nó tới tuần nào cũng tới chùa hết á, mà càng ngày đó mỗi tuần nó thấy càng ngày càng phá phách thêm nữa. Okay. I don't know if it's a bad spirits or not, influence, but không biết người ta học từ đâu ra nhé. What do you think? Cái vị nghĩ sao? Of course, there are spirits, yes? You believe in spirits? Cái vị tin có quỷ thần là không? Huh? No, you don't? You don't believe in spirits? Ghosts? No? No such thing? No? Yes or no? Can we have show of hands? Who believes there are ghosts and spirits? 1, 2, 3, 4, 5. Who does not believe there are ghosts and spirits? Jenny believes in ghosts and spirits, that's for sure. That's what helped her meditate, by the way, and take meditation more seriously. Yes? So most of you believe that ghosts and spirits. Yes, it is true that ghosts and spirits. The ghosts are yin beings and spirits are yang beings. Có quỷ có thần. Thực sự có quỷ là cõi âm mà thần là cõi dương. Okay? It turns out that the yin beings are and the yang beings are for real, and the spirits become spirits because they've been a ghost for a long time, and these ghosts cultivate. That's how they change the yin energy into the yang energy. Quỷ là âm mà nó tu, mà quỷ mà tu hành lâu ngày rồi á, tu đúng pháp, they practice the proper dharma and they turn the yin energy, they change the yin nature in them into the yang nature. Và cái bản tính âm nó từ từ nó chuyển thành cái dương, thành nó đổi thành cái thần. So what happens is ghosts are mischievous, quỷ là nó phá. Yeah, that's why Vietnamese say đồ quỷ. Việt Nam có câu là đồ quỷ. Yeah, right? Đồ quỷ có nghĩa là mấy đứa nó phá phách dễ sợ lắm. Yeah, close the lid, boy. And so because that's what the ghosts like to do, they do mischief, they cause trouble, and as they practice, they wisen up and they change that mischievous nature into a good nature. So they do good deeds. Thành ra khi mà tu hành đó, cái vì chuyển cái bản tính nó âm nó trở thành dương, cái xấu trở thành tốt. So that's a natural cultivation. Nó tu như vậy. That's what happens to the children. When they practice meditation, hopefully under the proper guidance, they turn towards the nature becomes, they improve. They become the good nature becomes more dominant. Con nít nó cũng vậy. Cái vì mà khuyến khích nó tu đúng á, hay thiền đúng á, thì cái vì cái bản tính thiền của nó càng ngày nó càng ngày nó càng hướng thiền, bản tính thiền nó càng ngày nó càng mạnh lên. Okay? So on the other hand, if you teach them meditation the wrong way, they could become more negative than not. Ngược lại, thiền mà thiền trật á, là cái bản tính nó âm nó trở thành nó mạnh hơn. Okay? So that's why it's important to pay attention. So so the beliefs that
this lady here says that she's experienced. She went to a lot of temples, and she says that temples have a lot of bad ghosts. Thành ra cái bà này bà nói là đi tới chùa có nhiều con quỷ xấu. It's true. It's true that temple has a lot of bad ghosts. Cái chùa nó có nhiều con quỷ. Just like your home has a lot of bad ghosts, I would add. Thành ra con quỷ nó ở chùa nó có quỷ không có quỷ không tốt, thì thầy nói thêm với quý vị biết nhà cái vị quỷ nó còn không tốt hơn nữa. It turns out your home has a lot is worse ghost than here. Thì cả nhà cái vị quỷ nó còn tệ hơn ở đây nữa. What's the difference? Khác nhau chỗ nào? The difference is that of course the ghosts are always troublemakers. Đương nhiên con quỷ nó phá rồi, but they are kept in check. Nhưng điều nó phá, người nó biết sợ. Okay, just like us, when we drive, we drive better, more carefully when you see a car. Yes, a patrol car. At least I do. Giống như mình lái xe vậy đó. Thường mà thầy mà lái xe mà thấy xe cảnh sát, bỗng nhiên lái cẩn thận mà chậm hơn nhiều. Right? It's the same thing. The ghost is the same thing. When they go unchecked, they really misbehave. Và nếu mà không để như con quỷ nó cũng vậy. Quỷ mà không kềm tụi nó phá dễ sợ. But if they see someone that who is stronger than them, they behave. Ngược lại gặp những người mà khỏe hơn, mạnh hơn nó thì nó biết nể, nó không có phá. Okay. Same thing with demons. Ma nó cũng vậy. Demons are much worse ghosts, much worse than ghosts. Ma nó còn tệ hơn là quỷ nữa. Okay. And this lady here doesn't in her statement, actually the temple has a lot more demons, very dangerous demons. Cái bà nào nói chưa đúng, tại vì cái chùa nó còn có nhiều ma dễ sợ, lots of demons. Okay. And also true that your home has even worse demons. Và chuyện thật nữa, nhà cái vị còn có ma nữa. Okay. You believe it or not? Demons everywhere. The world is yin and yang. Yes? Cái thế gian, cõi thế gian mình ở là âm với dương. Right? So wherever is yin energy, why is it yin energy? Tại sao nó có cái dương khí? Because there are lots of ghosts. Dương khí nó nhiều thì quỷ nó ở đó nhiều. For example, what's an example of a place where there's a lot of yin energy? Cái chỗ mà có nhiều cái âm khí là chỗ nào? Anyone knows? Yes, ma'am. Not far from here. That's what she's about to say. Yes? Yeah, she says, nghĩa địa. Okay? It's very close by. You know what she's referring to? The non-Vietnamese people, you know what she's referring to? Very close by. Oh no, that boy, now he's hugging girls now. That's new this week. Too much yang energy. Huh? Very close by. There's a place called Resurrection Cemetery. gần cái chùa mình có cái nghĩa địa. Okay? Yeah. You go to cemeteries, it's predominantly yin energy. Tới cái nghĩa địa là toàn là âm khí không. It's not the place I would bring your children there, by the way. Thầy không khuyến khích quý vị đem con nít tới nghĩa địa đâu. Okay? For funeral services, it's best to keep the children away from funeral parlors, from cemeteries. Thành ra là bởi là gặp mấy cái đám tang đó, đừng đem con nít tới. Đừng có đem con nít tới nghĩa địa. It's not good because these
the prevalence of the yin energy means that there's lots of ghosts, and the ghosts can possess your children. Cái chỗ nghĩa địa, nghĩa trang đó, nó có nhiều cái âm khí, thành có nghĩa là quỷ nó nhiều lắm. Mà quỷ, nhưng mà quý vị đem con nít tới mấy cái chỗ như vậy, quỷ nó nhập vào con nít cực kỳ phiền lắm. It's can be a lot of trouble for children. Okay, if you're not careful, please pay attention to that. Phải nhớ những cái chuyện này. Yes, ma'am. Yes. Yeah, you've been bringing your children to the cemetery to sweep the tombs, right? Cái người Á Châu mà có cái truyền thống là đem con nít tới cái mùa mỗi năm một lần, đem tới nhà gia đình tới quét cái mộ tổ tiên. Yes? Right? We do that, right? Especially Chinese and Asian people do that. Okay. I don't know. What about you, Caucasians, Brady? I only have one Caucasian here. Do you do that? Not you personally, I know, but is a tradition? No? It's kind of waning, really, due to the fact that a lot of people have cremations now, so burials and big funerals, kind of a little bit on the passe side. Not celebrated as much. Still some, but not a lot. Except in New Orleans, when they have procession. Just in the movie, live and let die, I think. Never mind. We're dating ourselves, aren't we? So is it a good thing to bring children to do the sweeping the tombs at the cemetery? I don't think it's a good idea at all. It's too late now, because most of you brought your children to do that already, and if they've been possessed already, oh, tough luck. Rất tiếc là trẻ, bây giờ cứ biết hơi trễ một tí. Be careful. You know, this is one of the things that people of the world are not aware of. Normal people, ordinary people are not aware of. Cái này là người phàm phu không biết những cái chuyện này. Okay. It's because you are actually, like the Westerners, they're becoming more materialistic, so they only, they want proof and all those things. Nhất là người Tây phương, ta tin cái xã hội mình càng ngày càng khuynh hướng là người Tây phương, là tin những cái gì mình thấy được, những cái bằng cớ, you need proofs, right? And unfortunately for us Buddhists, we're not trying to prove anything. Why should we try to prove anything? We have nothing to prove. Cái khổ người Phật giáo mình á là chủ trương là không có chứng minh cái gì hết á. Không có cần phải thuyết phục ai. We don't try to convince anyone of anything, as a matter of fact. Thực sự chúng tôi không chủ trương. Khuynh hướng người Tây phương đòi bằng cớ, thì đối với chúng tôi không làm chuyện. We don't do those things. Okay, we're not interested. It's up to you. Okay. So it's not a good practice to bring children to clean the cemeteries of the ancestors and so forth. You can do it at home, you can substitute it, but I don't recommend bringing children to cemeteries. Okay, it's not a good thing at all. Or even funeral parlors is not a good idea. So, for example, when we do funeral services, we recommend the parents to pay close attention to your children. Chẳng hạn chúng tôi khi mà đi làm đám tang đó, thầy khuyên mấy cái người mà đem con cái tới tham dự đám tang phải chú trọng. You pay attention to your children. So if the children look different, they behave differently,
they look depressed, they look overly emotional, you pull them out. Chẳng hạn như thầy khuyên á, cái bậc cha mẹ, cô bác mà khi mà tới thấy đám tang đó, even you go to the cemetery, same thing. You pay attention to your children, and the small children, and phải để ý đem tới nghĩa trang cũng vậy. Mà khi mà thấy tụi nó mà nó bất thất thường, chẳng hạn như nó buồn hoặc nó khóc nó nhiều hơn thường lệ, là phải đem nó ra. You need to take them out. Okay, it's not it's not a good place for them. Không phải chỗ tốt cho nó. And then on top of it, we actually provide some protection for the children, because the children are the most vulnerable, the most easily affected by these yin beings. Con nít nó dễ cái cõi âm, bị cõi âm, người cõi âm ảnh hưởng tới nó. And in particular, I remember like 17, 18 years ago, 17, 18 năm trước, I was practicing meditation at home. Okay, hồi đó thì nhập thất, and a friend of mine died, passed away. Có một người bạn bị qua đời, and I was in my midst of the Chan Chi, and typically we don't break during a Chan Chi. We don't go outside. Thầy đang nhập thất, mà đó thầy không cái truyền thống là khi mà nhập thất là không có ra khỏi nhà. But this family friend, đây là người bạn trong gia đình, so I broke it. So I went with someone to the temple in Garden Grove, Vietnamese temple in Garden Grove, to pay my respects. Thì thầy mới đi cùng một người khác chở thầy đi tới cái chùa Việt Nam ở Garden Grove để tham gia cái lễ đám tang ông này. Okay. And I went there, and we went to the place where they kept the ashes, his ashes. Tới cái chỗ đó thì tới viếng thăm cái chỗ mà phòng trọ của họ. So they have this area where after cremation they put the ashes of these people. Cái vùng đó là cái chỗ đó ta để mấy cái bình cái hộp nhỏ để đựng tro của người qua thôi. And the person who drove me, my driver, is also a co-cultivator, cái người mà chở thầy đi đó, người đồng tu. Okay. He's very close to this person. Cái người đó rất là thân thiện người này. So he cried. Ông này ông khóc rống. He cried very loudly. And then after that, we sat in the funeral services for 2 hours, because that's what the Vietnamese do. They chant it for 2 hours. Rồi xong chúng tôi ngồi cái lễ đám tang đó, thì mỗi lần đám tang làm 2 tiếng đồng hồ, tụng kinh 2 tiếng đồng hồ. And I came back, thì trở về lại. My co-cultivator, cái người đi đồng tu thầy đó, came back, and then he told me the following week, tuần sau, he says that he was possessed by a ghost. Thì cái ông đồng tu thầy tuần sau mới báo cáo thầy biết là khi mà tới gặp cái phần tro, when he went over to the ash room there, cái vùng phòng tro đó, he was possessed by a ghost, bị cái con quỷ nó nhập. That's why he became very emotional, thành ra có khóc rống lên. Okay, so took him about 1 day of meditation to evict that ghost. Thì ông phải ngồi thiền 1 ngày luôn
để mà đuổi con quỷ nó ra. It's true. Okay, that's what happened. You want proof? I don't have any proofs. Đừng có hỏi là thầy có bằng cớ không bằng cớ. Okay. So my point here is that for someone who meditates and whose kung fu is higher than all of you today, all of you, by far. Thầy nói đây cái người mà công phu có tu hành, công phu cao hơn hết tất cả cái Việt Nam này, all of you. Okay, all of you present here today at Blue Mountain Temple. And yet he can be possessed by a ghost. Mà mặc dù như vậy vẫn bị ma nhập như thường. All right? And because he has chant skills, tại ông này có cái công phu thiền, and we have mantras, chúng tôi luyện thần chú nữa. We have mantras. We practice a lot of mantras. Chúng tôi luyện nhiều thần chú đúng. And we can use mantras to do battle, to fight these ghosts. Chúng tôi dùng những cái thần chú để mà đấu những cái con quỷ này. And it still took him one day to get rid of it. Nhưng sau phải luyện một ngày mới đuổi nó đi được. Think about it. It's not a casual thing at all. Thành không phải chuyện chơi đâu. That's why, preferably, please keep your children away from the cemeteries. Thành thì khuyên quý vị nên để con nít đừng có đem nó dẫn tới nghĩa địa, funeral parlors and so forth. Đừng có tới mấy cái chỗ mà nhà quàng này mà. Okay, not a good place for them. Okay. When we do funeral services, lúc mà thầy đi làm mấy cái đám ma này đó, we actually protect the children. Chúng tôi bảo vệ mấy đứa con nít. Because the children are very, very easily possessed by these ghosts. Con nít nó dễ bị quỷ nhập lắm, quỷ với ma nhập lắm. That's why we need to protect them. Chúng tôi phải bảo vệ chúng nó. Okay, that's what we do. Want to change the subject? Có muốn đổi chứ đề tài không? So that's why the point made earlier about the ghosts in the temple, and there, it's true, the ghosts in the temple. There are also demons in the temple. Không phải riêng có ma quỷ ở chùa không mà có mà nó khắp mọi nơi. They're everywhere actually. Okay, nó khắp mọi nơi. Okay, and if you have affinities with them, they can possess you. Quý vị có duyên tụi nó nhảy vào đó nhập quý vị. Okay, if you have no affinities with them, they cannot possess you. Nào quý vị không có duyên nó, quý vị nó không thể nào nhập quý vị được. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Just like everything else in life, there is yin and yang. Như cuộc đời nó có âm với dương. There's problems, there's always solutions. Có vấn đề thì cũng có cái biện pháp để giải quyết. Right? So it's nothing to worry about. Không có gì phải lo sợ hết. Okay. But if you practice meditation, mà khi quý vị tu thiền đó, you generate a lot of yang chi. Quý vị tự động tạo rất nhiều cái dương khí, and that's what makes you less conducive to the yin beings coming over to cause trouble for you. Vì tạo cái dương khí như vậy, ít khi mà bị cái cõi âm nó phá quý vị. Okay. For example, when you think a lot, những cái người suy nghĩ nhiều, then you are generating, using up a lot of yang chi. Khi vì suy nghĩ nhiều thì dùng cái dương khí nhiều, and therefore you have a lot of yin energy. Thành con người quý vị nó nhiều cái âm khí hơn. Okay? Did you know that?
when you think a lot, okay, when you use your brains a lot, you have an excess, you end up having an excess of yin energy. Quý vị có nhiều cái dương khí. Okay, and when you go home, okay, you bring that yin chi back to your family. Quý vị trở về nhà đó, okay, thì đem cái âm khí nó về nhà quý vị. Did you know that? You bring yin chi back to your family and give it to your husband, to your children, và để truyền lại cho gia đình mình, người gia đình mình. Cho you know that? Okay, that's why it's best that when you go home, instead of grabbing a glass of wine or a can of beer, meditate to resolve the excess yin chi. Là về nhà thay vì uống ly rượu hoặc cầm lon bia uống đó, okay, cái vị ngồi thiền một tí để giải cái âm khí đó đi, okay, to restore balance, để mà duy trì lại cái sự thăng bằng của cái vị. No? You didn't know that? Không thấy chuyện này hả? All right. So, any questions? Ai thắc mắc gì không? What is the starting point of meditation? Muốn thiền bắt đầu phải làm cái gì? Does anyone know? What is meditation? Thiền là cái gì? How do you start? How do you learn meditation? How do you start to meditate? Làm sao mà học thiền? Làm sao bắt đầu thiền? What is the starting point? Bước đầu là cái gì? Cross your legs. Xếp bằng. Trật. Anyone else? Children, how do you begin to meditate? You just cross the legs. Anyone? It pertains to that lady, what that lady said, a lot of ghosts and spirits of the temple. Nó liên quan tới hỏi là lúc thiền bắt đầu là gì, có nó liên quan tới cái câu hỏi này. Có người nói là tại sao chùa nó có nhiều ma, nhiều quỷ dữ vậy. The starting point of meditation, of cultivation, of the spiritual practice, cái bước đầu của cái thiền, bước đầu của cái tu hành, bước đầu của cái con đường linh thiêng đó, okay, thiêng liêng đó, begins with, bắt đầu bằng gì? Anyone knows? Views. Cái kiến. What is views? The proper knowledge. View is jian, okay? Chân jian. The proper knowledge, the proper beliefs. Bắt đầu bằng cái chánh kiến, bằng cái tri kiến nó đúng, nó chính đáng. If you have the wrong beliefs, then your meditation will go in a veer towards the wrong direction, the wrong results, the wrong destination. Tại cái gì mà có cái tri kiến sai lầm đó, thì cái thiền quý vị sẽ đi lạc hướng, đi trật đường. And that's what happened to that lady. She has knowledge, but the views is improper. Cái người đó nói là về cái ma quỷ nào đó là có một tí hiểu biết, nhưng đều cái hiểu biết nó sai lầm, thành ra làm rất trật.
And what happens is that you have the wrong views. It doesn't matter how much you meditate, you will go in the wrong, end up in the wrong and undesirable places. Thành ra quý vị có cái sự hiểu biết sai lầm thì quý vị thiền bao nhiêu nó cũng vậy thôi. Cuối cùng quý vị sẽ bị lạc đường. It's very critical. Okay, so this is why we teach you to cross your legs. Mới chúng tôi dạy quý vị ngồi xếp bằng. That's part of meditation. But at the same time, thằng thiền ngồi tập ngồi xếp bằng. Okay, cùng lúc đồng thời, we give you this instructional talk. Tôi bỏ như thế giờ nó phát cho quý vị nghe. In contrast, you go to a lot of places where they teach you meditation, and you only meditate, and then for an hour, and then you stand up and you walk away. Thành ra có nhiều chỗ ta tỏa môi trường như quý vị để quý vị ngồi thiền tiếng đồng hồ xong đứng dậy bỏ đi. Okay, that is only half of meditation. Cái đó mới là thiền một nửa thôi. You understand? Okay, because you need to have to adjust your thinking, your knowledge, your views, so that you are always going in the right directions. Okay, thành quý vị phải chỉnh cái hiểu biết của mình, chỉnh cái tri kiến của mình để mình đi đúng hướng. Right? Agree, disagree? So what are the views then? What are the proper views? Thành là những cái kiến, chánh kiến là cái gì? We only have a few more minutes, and then we have to go to lunch. Your children get hungry very, very, very quick, very early in the morning. Yes. So what are the proper views? The proper views are the knowledge that the Buddha came when he's born to our world to bring to this world, to teach us, to share with us. Cái chánh kiến là những cái tri kiến mà Đức Phật á, Ngài phải sinh ra cõi đời này để dạy chúng ta những cái chánh kiến đó. He came to our world to teach us the proper views, the proper knowledge, the proper beliefs. Thành Đức Phật xuất thế để giúp chúng ta có những cái chánh kiến, có cái tri kiến đúng, có cái hiểu biết chính đáng. Okay? So what did he teach? It's not about Buddhism. It's about having the proper knowledge. It doesn't matter who you are. Cái này rất là quan trọng. Quý vị không phải cái này riêng người Phật tử không, cái này nó áp dụng cho tất cả mọi người. Everyone. Okay? What is the proper knowledge? Proper views. Chánh kiến là cái gì? I know this is something that when you go to a Chinatown park, for example, they don't talk about this. Okay? Because you walk right into the perfect timing. Okay? The Chinatown park is because we realize people struggle enough crossing a lake, so that's why we don't make it any worse for them. Tại vì trên mấy cái lớp thiền cô Sana này người ta xếp bằng khó khăn, và mình làm khó khăn thêm người ta nữa. But actually, the very important part of the Chan training is the Chan practice is to open our eyes and readjust our knowledge and our beliefs. Thành ra cái thiền nó quan trọng. This is extremely crucial to the practice. Cái thiền nó rất là quan trọng. Cái phần rất quan trọng của thiền is that you need to adjust your beliefs, your thinking, so that it enhances and helps your meditation practice. Tại quý vị có chỉnh cái sự cái hiểu biết quý vị, cái tri kiến quý vị, thì cái thiền quý vị nó tiến bộ đúng đường và nó lẹ hơn. So you go in the right direction and you get there faster. That's the function of the views. Cái đó là cái tác dụng của cái kiến. No one taught you that, right? I know that most people don't talk about this.
especially most meditation teachers don't talk about this. Thầy biết là đại đa số những người dạy thiền không ai dạy cái việc cái này hết, because they don't know, tại họ không biết. I've been teaching meditation for 15 years, thầy dạy ở đây, at this temple, 14, 15 years, thầy dạy thiền ở chùa này cũng gần 14, 15 năm rồi. 6 năm, been here since 2012, wait a minute. I don't know when. Anyway, I've been teaching meditation for a long time, and so what I've been doing quietly is, besides giving you a hard time about crossing your legs, and getting you to cross your legs, là thầy đầu tiên hết là quý vị thử quý vị bằng cách là bắt cái vị xếp bằng, but that's not the main thing. If you're willing to cross your legs and bear it, then your views can be adjusted. Nếu quý vị chịu khó mà ngồi chỉnh, ngồi cái xếp bằng như vậy, thì những cái tri kiến quý vị nó có thể chỉnh lại dễ dàng hơn. It's much easier to adjust your views once you agree to cross your legs. You don't agree to cross your legs, there's no point it just takes too long to adjust your views. Những người mà không chịu xếp bằng đó, chỉnh lâu lắm. And I'm lazy. I'm very lazy, so I prefer to work with people and don't have a lot of time to spend. Không có nhiều thời giờ, nên thầy chọn giúp những người mà nó lẹ hơn tí. Okay, so the views adjustment is very important, and that's why even though our people who go out and teach Chan in the park, they spend some time teaching them. Actually, the rest of the time they spend talking to them and give them the proper views. Ta nên cái người thầy dạy thiền đó là phải dạy cái phương pháp, xong phải dạy cái tri kiến cho nó đúng nữa, thì mới gọi là thiền. So meditation actually two-faced, like a coin. You have the actual practice itself and the adjustment of the views itself, the acquiring of the proper knowledge, the proper views. Thành ra cái thiền một phần chỉ là ngồi thôi, cái phần kia là chỉnh lại cái hiểu biết của mình, chỉnh lại cái tri kiến của mình. Is that clear? Yes, ma'am. It's the other half. You don't have the other half. That meditation has problem. It will not provide proper. It's not a complete. It's just like chewing and not swallowing. Thành ra giống như mà cái phần nói pháp nó quan trọng, nó không khác gì, không kém gì là cái ngồi mình xếp bằng hết. And they don't know any better. They're stuck there lifetime after lifetime, not just hours. Nên có nhiều người ta tu thiền cả đời luôn, họ vẫn bị kẹt, tại vì họ bị cái tri kiến nó cột chừng lại. What happens is these people are bound by their own views, the wrong views. Cái tri kiến nó sai lầm, nó cột chừng quý vị lại. You know that? For example, ví dụ. For example, life is hard. Cuộc đời nó khó khăn. Yes, it's hard work for us. There's a lot of suffering for us. So a lot of people, some people, they say, well, let's inhale a little bit and enjoy ourselves. Có người nói thôi phi một tí đi, cho nó xuống. Yes, you inhale, you feel better. Yes, mình hít vào công nhận mình thấy sung sướng hơn, đời lê hương hơn tí. Yes, we all do, right? Or we drink some Korean aged tea. Yeah, you feel better. So what's wrong with that? Nothing wrong, right? I mean, it makes you feel better. So you drink a little bit more, or you inhale a little bit more next time. Yeah, a little bit more. Okay. And you keep doing that, it's because you don't know any better. Cái vị tiếp tục làm như vậy, những người tiếp tục làm như vậy, tại họ không có biết làm như vậy là có hại cho họ. They don't realize
it's not beneficial for them. It's detrimental. It's harmful to them. Họ không biết là làm như vậy là tự hại mình, right? The thought they see no damages from no problems from doing it. So that's because of the wrong views, the wrong knowledge. Đó là chứng minh cái vị thấy rằng là cái tri kiến nó sai lầm. Is it clear? I know I'm using a very extreme example, but it's a lot more commonplace. You think people are harming themselves because they hold on to these wrong views. Thành ra sự thật cuộc đời cái chúng ta đó, cái tri kiến nó sai lầm, nó rất tai hại. It's very, very dangerous to have the wrong views. Well, nếu cái tri kiến quý vị nó sai lầm, nó rất là tai hại cho quý vị. In fact, our educational system, cái hệ thống giáo dục chúng ta đó, okay, we put too much emphasis on the materialistic side. Cái giáo dục của chúng ta đó chú trọng quá về cái vấn đề vật chất. And there's result, you neglect the spiritual, the emotional side. Thành ra cái vị quá chú trọng cái vật chất, thành cái vị bỏ quên cái vấn đề tinh thần và cái tình cảm của quý vị. Okay? And that's why our lives are out of balance. Thành ra cuộc sống quý vị nó thiếu sự thăng bằng. You give me imbalance, I will tell you it's called unhappiness. Nếu cuộc sống quý vị không có thăng bằng, cái đó gọi là thiếu hạnh phúc. How can you have happiness when you're unbalanced? Nếu quý vị thiếu sự thăng bằng, sao có hạnh phúc được? It's because you didn't know that you're supposed to restore balance in your life. That's your job. Tại vì quý vị không biết rằng là cái thăng bằng là cái điều kiện của cuộc sống của chúng ta. Yes or no? All right? So that's why the meditation part, we do put a lot of efforts into sharing with you the proper knowledge or proper views, which sometimes is contrary to what you were you educated with, because your education is out of balance. Thành ra nhiều khi chúng tôi dạy thiền như vậy, nói rất bỏ nhiều thời giờ nói pháp cho quý vị nghe, để giúp quý vị có những tri kiến đúng. Tại vì cái hệ thống giáo dục chúng ta đó nó thiếu sự thăng bằng. Okay. Too much emphasis in modern times, modern days on material things, which is lack of balance in life. All right. Any questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? So, the Buddha came to the world to teach us the proper views. Đức Phật xuất thế để dạy chúng ta những tri kiến nó đúng. Okay? Not only to the Buddhists, to everyone. Tri kiến đúng cho tất cả mọi người, không phải riêng Phật giáo mình thôi. Okay? It's not a Buddhist secret at all. It is something we share with everyone. Không phải chỉ riêng dạy người Phật tử mà chúng tôi chia sẻ với tất cả mọi người. So what are these proper views? Cái tri kiến là gì? Four basic views. Bốn cái tri kiến căn bản. Suffering, accumulation, extinction, and the way. Those are the four fundamental views in life. Vậy là gì? Khổ, tập, diệt, đạo. What is suffering? He says,
life is full of suffering. Khổ là cuộc đời là khổ. To live is a lot of suffering. Sống rất nhiều cái khổ. Yes or no? That's the way it is. It's our human condition is that we here in our world endure a lot of suffering. Nên cái sự thật cái cõi con người, cái cõi ta bà này là sống trong cái khổ. Yes or no? And so it's just a fact of life. Cái khổ là cái sự thật của chúng ta. What are we suffering about? Khổ cái gì? Suffering from hunger, khổ đói. Yes. Suffering from thirst, khổ khát. Yes. Suffering from lack of money, khổ thiếu tiền. Yes. Suffering from lack of love, thiếu tình thương. Yes. There's a lot of suffering everywhere. Suffering from sickness, khổ từ bệnh. Yes. Suffering from losing hair. Khổ mà rụng tóc. Suffering from losing your teeth. Rụng răng. Yes. Wear dentures, that's suffering. mang răng giả. Or they drill holes and screw new teeth into you. Hoặc là đâm nha sĩ đâm xuống và gắn răng giả vào cho quý vị. That's suffering, a lot of suffering. That's our human condition. Đó là sự thật như vậy. Alright? That's the way it is. Like it or not, life is full of suffering. Ngành sự thật là cuộc đời mình là khổ. Okay. What is accumulation? Tập là sao? This suffering here, okay, has many layers. It keeps on accumulating over time. Cái khổ này nó có nhiều cái tầng lớp lắm, mà càng ngày nó càng chồng chất lên nhau. It piles up on each other. Okay? Càng ngày nó càng khổ, mà càng ngày nó chồng chất lên nhau. Okay? Not only are we thirsty, we also hungry. Khát là còn đói. And then we go to the lunch hall and find out the food is not that warm. Người Việt Nam mình vào ăn trưa thì muốn ăn đồ ăn nóng. The Asians like to eat warm food during lunch because it's healthier, they told. Người Á Châu mình lúc ăn trưa thích ăn đồ ăn nóng. Unlike us Westerners, we settle with sandwiches and potato chips. Well, the Asians, it has to be something warm. Yes or no? Người Á Châu mình người Mỹ ta ăn sandwich thì được, còn Á Châu phải ăn đồ ăn nóng, right? Nó lành mạnh hơn. So when when the Asians don't have warm food to eat, they feel they are very unhappy. Ăn mà không được ăn nóng rất là buồn. Or if you're really Asian, hoặc cái vị là người Á Châu, and you like Chinese food, với thích ăn tàu. Chinese food, anyone? Okay. And you go to ramen shop, which is everywhere nowadays. Quý vị vào ăn cái tiệm ramen. Anyone been to ramen lately? Am I the only one? Oh my God. Don't you live at all? Huh? Ramen shops. Yes, ramen shops. How do you like your ramen shop experience? Cái tiệm ăn ramen, cái vị thích là không thích. I heard so much. I heard that the ramen shops all over the world nowadays. Nghe nói là cái tiệm ramen là khắp thế giới đó, ai cũng có. So I decided to go to ramen shop để tới cái tiệm ramen ăn thử. And I particularly chose a ramen shop, Japanese, authentic Japanese ramen shop, hopefully cooked by a ramen chef, Japanese ramen chef. Thầy tới chọn cái tiệm đồ ăn Nhật mà mì ramen của Nhật, ông chef người Nhật. And I went in there. First of all, I was shocked by the price. Vào tiệm đó, that's a lot of suffering for me.
mà nó thấy cái giá của một tô mì, it's about the same size as instant noodles to me. Nó khoảng bằng cái mì gói thôi, mà it's outrageous. The price is out of this world. Cái giá nó mắc dễ sợ. And granted, the noodles pretty good, because it's freshly made every day. Tại vì phải công nhận mì nó làm ngon. It's chewy and it's good quality. Ăn rất là dai, dẻo mà nó ngon. Okay. But I just went to Taiwan, and I remember at the time I went to a Japanese restaurant, to Taiwanese restaurant. Để nhớ lại những buổi tới Việt Ấn Tàu. I don't feel that the ramen noodles is spicy as it's tasty enough for me. So khi mà ăn đồ ăn Tàu rồi qua đồ ăn Nhật nó khó chịu dễ sợ. They're not spicy at all. They lack flavors. Just personally, is your experience too, sir? Yeah? The ramen is a little bit bland for us. Chinese food lovers, for us, we love the food a little bit more flavors. Okay? Chinese food is very flavorful. Okay? The Japanese food, to me, the ramen noodles, in my one experience right there, is kind of bland for the price. Very disappointing. A lot of suffering for me. I was sitting there, I said, do I have to eat this? And it's so expensive. You don't eat it, you feel bad. When you eat it, you're so unhappy. It's so much suffering. Ta ra thầy khổ vậy sợ. Và cái tiệm ăn á, nó dở, mà nó mắc quá, mà bỏ thì không dám bỏ tại cả tiền. Mà ăn nuốt thì nuốt không xuống. So there's so many suffering. You see the hunger, the thirst, and the ramen noodle shops, and then the digestion after that. Là quý vị thấy, so the suffering is multi-layered. Cái khổ nó có nhiều cái tầng lớp. And keeps on piling up. Nó chồng chất. Lifetime after lifetime. Isn't that interesting? That's the human condition. Đó là cái khổ của loài người. Okay? And the Buddha says, it doesn't stop there. He says, of course it's suffering, but you can learn how to rise above that suffering and put an end to it. Đức Phật nói cái khổ đương nhiên phải thấy rồi. Don't be afraid of it. Đừng có sợ. It's just a human condition. You can rise above it. Mặc dù nó khổ, mình có cái cách để quý vị ngừng cái khổ đó, đoạn cái khổ đó, and experience bliss or happiness, true happiness, và có thể liễu cái khổ đó và hưởng cái lạc, hưởng cái hạnh phúc, chân hạnh phúc. And that's why he came to our world to teach us. Tại ông Phật kia tới cái quải chân ra dài chừng đó thôi đó. Okay, so that's why tomorrow we go and we bathe him, say, oh, I know, thank you, for coming. And we promise to someday understand that, this profound truth here, profound views, the proper views that will help us put an end to all our sufferings. Mai tâm Phật cái tác dụng là như vậy đó, là hiểu được cái chánh kiến và làm những cái chuyện để sau này nó sẽ liễu cái khổ và hưởng được cái sự hạnh phúc chân chính. All right, that's all I have for you today. Thank you.